Chào các bạn, trước mắt các bạn chính là cuốn sách hướng dẫn lắp ráp của Sword of Chogokin. Và đây là Dagonzo, theo cái tên gọi phiên bản tiếng Nhật của nó, Super Sentai Zyuranger là Dagon Caesar. Mở ra nhé các bạn. Và trang đầu tiên của nó, chúng ta sẽ biết được ở bên trong box sẽ gồm những gì. Và ở những trang còn lại là hướng dẫn lắp ráp mà thôi các bạn à. Rồi ok. Và hôm nay đây tôi sẽ giới thiệu đến các bạn mẫu sản phẩm này, mẫu sản phẩm Sword of Chogokin mới nhất của Bandai vừa phát hành. Và đây là cái hộp của nó, có cái logo Sword of Chogokin rất là quen thuộc và mã sản phẩm là GX78. Cái dòng chữ này là chữ Nhật, tôi nghĩ rằng nó chính là chữ Dagon Caesar đó các bạn. Và ở dưới đây có thêm cái chữ, cái tên của nó phiên bản Power Ranger Mighty Morphin là Dagonzo. Và ở đây, ở phần dưới cái hộp nè, góc trái nó sẽ có hai cái logo, một bên là Super Sentai Zyuranger và một bên là Power Ranger Mighty Morphin. Và chúng ta sẽ xoay qua đằng sau để xem nhé. Đây, nó có thể kết hợp với ba con máy này tạo thành Goryujin hoặc là Dagon Battlemod, và có thể kết hợp với Daijujin tạo thành Duty Daijujin hoặc là Mega Dagonzo đó các bạn. Giá của mẫu sản phẩm này tôi mua là 15.500 yên, tức là tầm khoảng 3,5 triệu. Và cái giá đó là giá mua mà thôi, chưa có ship, chưa có thuế, chưa có phí quy đổi tiền tệ này nọ các kiểu. Và nếu như mà chọn gói về đây thì tầm khoảng 5 triệu đó các bạn. Đó là 5 triệu khi các bạn order ở Nhật. Còn nếu như các bạn order ở bên Trung Quốc về thì cái giá của nó sẽ rẻ hơn, tầm 4,3 triệu cho mẫu sản phẩm này. Và đây là mẫu Sword of Chogokin Dagonzo của chúng ta. Và ở clip này tôi sẽ gọi nó theo cái tên của phiên bản Power Ranger các bạn nhé. Đơn giản thôi, vì nó dễ gọi hơn là Dagon Caesar. Nhiều khi tôi đọc bị lớ lưỡi đó các bạn. Và Sword of Chogokin tôi sẽ gọi tắt là SWORD cho dễ nhé các bạn, cho ngắn gọn. Khá là nặng. Và trước tiên hết tôi sẽ chỉ ra cho các bạn biết những chỗ die cast của nó được phân bố chỗ nào. Và die cast ở đây có nghĩa là chi tiết kim loại đó các bạn. Sword of Chogokin mà, linh hồn của siêu hợp kim mà, cho nên kim loại nhiều là phải thôi. Và chi tiết kim loại đầu tiên là cái phần móng vuốt này nè các bạn. Sờ vào mát lạnh là biết bằng kim loại rồi. Và chi tiết kim loại thứ hai là ở đây, phần chân này nè các bạn. Nguyên một khối này là kim loại nhé. Còn cái phần màu đen này là nhựa. Chỉ cái chỗ này thôi là kim loại, sờ rất mát lạnh. Còn cái phần bàn chân của nó thì cái lớp bên ngoài của nó là bằng nhựa các bạn à. Còn cái lớp này nè là bằng kim loại, sờ vào nó sẽ mát lạnh. Và tiếp đến cái phần kim loại của nó là ngay cái phần khớp này đây. Chỗ này nè các bạn, khá là khó thấy. Cái chỗ này nếu như bằng nhựa thì sẽ rất dễ gãy, thế nên Bandai đã làm bằng kim loại. Và khớp háng của nó cũng bằng kim loại các bạn nhé. Đây, cái phần khớp tròn nối giữa phần thân và háng của nó rất dễ gãy, cho nên được làm bằng kim loại die cast. Và một phần die cast nữa là ở chỗ này. Cái phần này nè các bạn là kim loại và được xi mạ bóng lên. Và nó chỉ là một cái lớp thôi nhé các bạn, chứ không phải là nguyên một khối bằng kim loại. Cái lớp này nè, nó có cái ranh giới nè các bạn thấy không? Đây, chỗ này kéo ra đây là bằng kim loại, còn cái má bên trong nó là bằng nhựa. Và theo tôi biết thì kim loại ở trên cái mẫu sản phẩm này chỉ là nhiêu đó thôi. Đây là trọn bộ sản phẩm của chúng ta. Nó sẽ có hai cái bàn tay rời, và hai cái bàn tay rời của nó là cái này nè các bạn, bàn tay thay thế. Còn cái bàn tay này là bàn tay mặc định của nó. Tuy nhiên để dễ dàng thực hiện thao tác thì tôi đã gắn sẵn cái bàn tay để bâu thế cho nó. Còn bàn tay mặc định thì tôi đã tháo rời ra ngoài để thuận lợi hơn trong cái quá trình ghi hình quay clip mà thôi các bạn à. Và đây là cái phần vũ khí kèm theo của nó. Nếu như ở cái phiên bản DX93 thì chúng ta buộc phải có một cái trụ này ở ngoài nè các bạn để gắn vào. Tuy nhiên ở phiên bản Sword of Chogokin thì Bandai đã có một cái bước tiến rất là phát triển. Đó chính là cái phần thân trụ này sẽ được rút ra từ bên trong ngực của Dagonzo luôn. Và đây là một cải tiến rất là tuyệt vời các bạn à. Nó giúp cho chúng ta không cần sử dụng chi tiết rời nữa mà vẫn có thể tự thân nó lắp ráp được. Nhưng như thế thì không được đẹp, do đó mà Bandai tặng kèm cho chúng ta thêm một cái bạt rời như thế này để cho các phần vũ khí nó được cân đối, được đẹp hơn, được giống hơn so với ở trong phim.
Và bây giờ tôi sẽ thể hiện cái khả năng cử động action của nó, các bạn hãy xem cùng tôi nhé. Trước tiên hết là tay của nó nè, đưa lên đưa xuống được như đây, và xoay thoải mái cái bàn tay. Và cái phần cánh tay này của nó có thể mở ra như thế này, và ở đây nó sẽ có tích hợp thêm một cái khớp nữa các bạn, giúp cho nó có thể xoay cái tay nó lên. Và cái phần cẳng tay của nó có thể xoay được đó các bạn. Và tiếp đến là chân của nó. Chân của nó xoay bẻ được như đây. Và cái khớp háng của nó, các bạn xem, chúng ta có thể bẻ chân ra được như vậy. Bẻ lên, đá lên. Nhưng cẩn thận nhé, dễ bị va chạm, làm chày lắm đó các bạn. Và cái phần gối của nó, cái này rất là hay nè các bạn, để làm cho cái phần chân của nó liền mạch hơn. Nếu như không có chi tiết này thì cái phần chân của nó khi co nó sẽ bị lộ ra một cái khoảng trống rất là xấu. Do đó có thêm một chi tiết này khá là hay, và nó có lò xo các bạn à, nó bung như thế này nè. Và cổ chân của nó đây, nó sẽ có thể bẻ qua bẻ lại được, các bạn thấy không? Biên độ cử động cũng rất là rộng. Tuy nhiên bẻ gập lên xuống thì khá ít. Đây, rất ít, có khớp nhưng rất ít nhé. Và tiếp đến cái phần mà tôi trông chờ nhất, đó chính là cái phần đuôi của nó. Các đốt của nó co gập khá là tốt, rất tốt so với phiên bản Legacy các bạn à. Tuy nhiên các bạn bẻ vừa thôi nhé, các bạn bẻ mạnh thì nó sẽ không gãy, nhưng mà nó sẽ bị bung rớt ra ngoài đó các bạn. Rất là tốt. Và ở cái mẫu này nó có thể nhõng cái đuôi lên, vểnh lên như là khi ở trong phim, các bạn thấy không? Ngoài ra Bandai có tích hợp cho chúng ta thêm một phần khớp hông của nó nữa, và tôi thấy rằng cái phần khớp hông này nó khá bị thừa các bạn à. Đây, tôi sẽ thể hiện cho các bạn xem nhé. Thừa, vì sao? Vì sao nó lại thừa? Vì như thế này nè các bạn, chúng ta có thể bẻ gập người nó xuống. Đấy, các bạn thấy không? Chúng ta có thể bẻ gập người nó, nhưng rất là dễ bị bong tróc sơn cái phần này nhé các bạn. Cái phần ngực và cái phần hông của nó tiếp xúc với nhau, ít có khe hở, cho nên khi bẻ chúng ta phải để ý, nó dễ va chạm làm chóc chày sơn. Và cái phần khớp hông này nó cúi xuống được một chút thôi các bạn, cho nên tôi nghĩ có cũng được, không có cũng không sao đâu, không ảnh hưởng nhiều. Ngoài ra thì cái phần miệng của nó có thể mở ra được, các bạn thấy. Và bây giờ tôi sẽ lắp ráp và hợp thể nó với 3 cỗ máy còn lại để tạo thành Dragon Battle Mode. Các bạn hãy xem cùng tôi nhé. Trước tiên hết, để lắp ráp được thì ta phải thay cái bàn tay các bạn à. Do cái bàn tay này nó co, nó không thể xếp gọn vào bên trong được, ta buộc phải thay. Khá là cứng. Rồi, ok. Và đây là cái bàn tay mặc định của nó nè các bạn. Ta sẽ gắn vào. Như thế là xong nhé. Rồi, để qua một bên. Ta sẽ tháo cái phần đuôi này ra trước. Đây, chỗ này nè các bạn, tháo ra. Và cái chốt kết nối đuôi của nó là bằng nhựa các bạn à. Đáng lý ra chỗ này rất dễ gãy, phải nên là kim loại mới đúng. Xếp lại. Và tiếp theo ta sẽ tách cái phần này ra làm đôi như vậy nè các bạn, tương tự như phiên bản DX mà thôi. Và chúng ta sẽ lấy cái phần ngực của nó ra, để qua một bên nhé. Đây các bạn, khi nãy tôi chỉ thì các bạn sẽ khó thấy, nhưng bây giờ các bạn sẽ dễ thấy hơn. Đây, cái chỗ này rất là dễ gãy, cho nên được Bandai làm bằng kim loại. Sau khi ta lấy cái phần ngực của nó ra rồi thì chúng ta gắn lại thôi, kết nối bờ vui. Ok, và bây giờ ta sẽ xếp cái phần tay này vào bên trong. Đó, xếp gọn lại như vậy. Và bên đây cũng như thế thôi, ta sẽ xếp lại. Và tiếp đến là ta sẽ mở cái phần này ra như vậy. Bên đây cũng thế thôi, mở ra và gắn nó lại. Rồi, như thế là xong cái phần ngực. Tiếp đến là phần đùi của nó nha, phần chân của nó. Bẻ xuống và bẻ xuống. Chúng ta sẽ mở cái nắp này ra và xếp cái phần này vào bên trong đùi của nó. Kịch một cái là xong. Rồi, chỉnh lại cái vị trí của nó
Và bên đây cũng vậy thôi. Kích một cái là xong. Và như thế là tạm ổn rồi đó các bạn. Bây giờ ta sẽ mở cái chốt ráp của nó ra. Đây. Cái chốt này rất dễ gãy chịu lực cho nên nó sẽ là bằng kim loại các bạn nhé. Rồi ok. Bây giờ chúng ta chỉ còn việc kết nối lại với 3 phần kia thôi. Đây các bạn. Gắn vào. Và tiếp tục gắn vào. Và tiếp đến ta gắn cái phần tay vào thôi. Để vào đúng khớp. Kịch là xong. Và kịch là xong. Và cuối cùng là cái gương mặt của nó. Ta sẽ trượt cái phần hàm của nó xuống và đẩy mạnh là cái phần mặt của nó sẽ nhô ra. Và các bạn xem, cái phần mắt của nó là cái phần đỏ nè. Chúng ta sẽ trượt thêm một phần nữa. Các bạn để ý nha. Rồi ok, nó đã xuống rồi đó các bạn. Và đây là cái phần ngực của Dagonzo ta đã tháo rời khi nãy. Nếu như ở phiên bản Legacy hay phiên bản DX93 thì chúng ta muốn có cái phần vũ khí, chúng ta phải gắn rời cái phần gậy của nó vào. Và ở mẫu sóc này, Bandai đã có một sự cải tiến rất là tuyệt vời. Đó chính là có thể bung cái phần gậy từ ở bên trong cái phần ngực này ra. Tôi sẽ thao tác cho các bạn xem nhé. Mở cái phần này ra. Và đây các bạn xem. Tôi sẽ kéo ra như thế này. Đấy, lòi ra rồi phải không? Và xếp lại cho nó đúng cái vị trí của nó mà thôi. Tuyệt vời ha. Và đậy lại mà thôi. Và chỗ này sau lưng của nó ta sẽ mở cái nắp ra. Hơi bị khó mở một chút. Đây, mở ra. Và đây là cái tay cầm của nó đó các bạn. Trên đây là cái chốt ráp. Ta sẽ mở cái chốt này ra. Và sau đó ta sẽ kết nối cái phần đuôi vào. Đấy, nếu như chúng ta không sử dụng chi tiết rời thì chúng ta vẫn có thể tự nó cho thành một cái phần vũ khí như thế này. Tuy nhiên cái phần vũ khí này nó không được đẹp cho lắm. Nó không được giống như trong phim phải không các bạn? Thì chúng ta phải thông cảm thôi. Vì trong phim ở cái dạng robot hay dạng vũ khí này nọ, nó sẽ dùng những cái vật rời hết, chứ nó không phải là từ cái cục này nó biến ra hết hoàn toàn. Cho nên trong phim nó sẽ được tối ưu hóa theo từng dạng. Còn ở đồ chơi thì không thể được như vậy. Nếu như muốn nó tối ưu hóa thì chúng ta phải dùng cái chi tiết rời của Bandai cho kèm như thế này. Các bạn thấy rằng nó sẽ đẹp hơn phải không? Ở cái dạng khủng long thì cái phần ngực này sẽ đẹp. Còn cái phần ngực dẹp lép này thì sẽ không đẹp. Nhưng ở cái dạng vũ khí thì cái phần ngực dẹp lép này nó sẽ đẹp hơn, nó sẽ hợp hơn, giống vũ khí hơn là so với cái phần này, đúng không các bạn? Và cái phần đuôi của nó khá dài. Ở cái dạng vũ khí này, ở cái mặt này thì chúng ta không thể nào bứt cái đuôi của nó cho nó ngắn lại để ráp cho nó đẹp hơn. Vì các bạn biết, đây, cái khớp nối của nó sẽ có một cái chi tiết lòi ra như thế này. Thì chỉ có thể kết nối được với cái đốt này thôi. Nếu như ta bứt cái đốt này ra, tôi sẽ làm cho các bạn xem. Nếu như ta bứt cái đốt này ra thì đây là cái lỗ tròn rồi. Ta không thể nào gắn vào đây được các bạn à. Thấy không? Còn ở cái bạc rời này, cái khớp kết nối của nó là cái khớp tròn. Do đó nó sẽ hợp với cái này hơn. Ta sẽ gắn vào thì nó sẽ đẹp và hợp lý hơn rất là nhiều phải không các bạn? Quá sức tuyệt vời. Và do cái cây này nó cao, nó sẽ rất là dễ ngã. Vì thế cái phần chân này Bandai đã tích hợp thêm chi tiết die cast để cho nó nặng hơn đó các bạn. Đây, 4 cái cục này là bằng kim loại nhé. Và nối vào bên trong đây là kim loại. Bên ngoài cái chỗ màu đen này vẫn là nhựa, nhưng bên trong nó là kim loại. Nó nặng sẽ giúp cho cái cây này đứng vững hơn. Và cái chi tiết này được chuyển thể từ cái phần ngực của Dagonzo. Nó cũng có chi tiết kim loại nhé. Chỗ này, nguyên một khối này là kim loại. Nói về form dáng thì cái phiên bản Shock này của chúng ta nó đã đẹp lắm rồi các bạn à. Theo như tôi cảm nhận, nó là cái phiên bản hoàn mỹ nhất từ trước đến nay. Phiên bản DX, phiên bản Legacy hay phiên bản Super Mini Blast đều không thể bằng cái phiên bản Shock này về cái form dáng, về chi tiết, về màu sắc
Nói như thế có nghĩa là về chi tiết, về màu sắc, về form dáng không có điểm nào chê được các bạn à. Tuy nhiên về phần khớp khiết thì có điểm để mà nói đó. Đó chính là cái phần này nè các bạn. Đấy các bạn thấy không? Nó sẽ bị chúi xuống như vậy. Chúng ta để đúng cái vị trí của nó, đúng cái tư thế là nó phải như thế nè các bạn. Buông ra thì nó sẽ bị chúi. Đó là do cái phần khớp của nó, không phải do cái chân đâu nha các bạn. Không phải do cái chân đâu. Các bạn thấy cái khớp chân rất là cứng thấy không? Tháo ra rất khó thấy không? Do cái này nè, do cái chốt này nè, nó quá yếu các bạn thấy không? Nó phải cứng hơn nữa để nó trụ vững cái chân. Nhưng đáng tiếc là nó hơi bị yếu, ọp ẹp, cho nên nó bị chúi như thế. Và thật sự là đáng tiếc đó các bạn. Còn về cái phần khớp action của nó thì cái mẫu này rất là hạn chế các bạn à. Không có được nhiều đâu. Hạn chế nhất là cái phần chân của nó. Còn cái phần tay thì từ cái mẫu Dyna Megazord qua, cho nên nó rất là thoải mái, thì không có gì phải mà bàn cãi cả. Rất là ok về cái phần tay. Nhưng cái phần chân nè các bạn xem, nó rất là hạn chế. Và rất là yếu, rất là dễ bị chúi các bạn thấy không? Đấy, đây là cái khả năng action. Tôi cho rằng là biên độ cử động rộng nhất của nó rồi. Không có rộng hơn được nữa đâu các bạn à. Chỉ như thế thôi. Và bây giờ cho nó cầm cây gậy nhé. Thế nên đối với tôi, cái mẫu hợp thể Dagon Battle Mode này nó rất là đẹp. Đẹp về form dáng, đẹp về chi tiết, đẹp về màu sắc, không thể nào chê vào đâu được. Là một dạng hợp thể chuẩn nhất trong tất cả các version. Nhưng nó chỉ đẹp thôi các bạn à. Chứ về action này nọ nó cũng rất là ý ẹ, rất là giới hạn các bạn nhé. Và bây giờ tôi sẽ kết hợp Dyna Megazord và Dagonzord tạo thành Mega Dagonzord, các bạn hãy xem cùng tôi nhé. Bây giờ ta sẽ bung cái này ra và xếp lại, bóp cho nó chặt lại. Rồi ok. Và tiếp đến là ta sẽ bung cái phần này ra và để lên đây. Thiết kế khớp của bên đây rất là cứng cáp. Và cái phần mặt này nè các bạn, ta sẽ trượt cái phần mắt kiến lên nha. Các bạn nhớ là phải trượt lên nha. Trượt lên để nó có khoảng trống mà nó xếp vào bên trên hàm trên của nó. Nếu như các bạn không trượt, khi các bạn để lên nó sẽ bị chày cái phần kiến đó. Nhớ lưu ý. Rồi để lên. Và tiếp đến là cái phần đằng sau nè các bạn. Và chúng ta sẽ mở cái nắp này ra. Đây các bạn, cái nắp này nè. Chúng ta sẽ mở ra và cái nắp này nó sẽ có vị trí là cái phần kết nối giữa Dagonzord và Dyna Megazord. Tuy nhiên nó giữ một cái vị trí rất là quan trọng các bạn à. Nhưng cái chốt của nó, chốt kết nối của nó chỉ có một chút như đây thôi các bạn. Thì nhìn rất là đáng sợ. Mặc dù rằng nó khá là chắc chắn, nhưng chúng ta nhìn vẫn có cảm giác là sợ nó bị gãy đó các bạn. Vì nguyên một cái phần này kim loại không rất là nặng và nó đính vào người của con Dyna Megazord. Nhưng cái chốt của nó khá là nhỏ, tạo một cảm giác khá là rùng rợn đó các bạn. Lưu ý chỗ này nhé. Và rồi, ta đẩy cái sừng này lên. Bây giờ chỉ còn việc kết nối hai phần lại với nhau mà thôi. Còn về phần Dyna Megazord, thao tác chuẩn bị của nó là ta hạ cái phần vai của nó xuống và xếp hai cái phần sừng lại. Và sau lưng của nó thì ta bung cái phần đuôi xuống. Bung xuống như thế này. Rồi ok. Bây giờ chúng ta chỉ còn việc kết nối hai phần lại với nhau thôi. Tuy nhiên khi các bạn để vào, các bạn hãy lưu ý nhé. Vì cái phần mặt của Dyna Megazord rất dễ bị chóc sơn nếu như cạ vào cái phần nón của Dagonzord. Rồi bây giờ ta sẽ xoay qua đằng sau. Cái chốt này nè các bạn, ta mở ra khi nãy, bây giờ ta sẽ bóp nó lại. Rồi ok. Và cái phần đuôi của nó ta sẽ để lên. Rồi kích một cái là xong đó các bạn. Và cái phần này ta sẽ hạ nó xuống. Cái chốt này nè các bạn, ta sẽ xếp nó lên nhé. Tương tự bên đây cũng vậy, ta sẽ hạ cái phần này xuống và xếp cái chốt lại. Như thế là xong rồi đó các bạn.
Các bạn biết không, theo đúng như cái hướng dẫn của Bandai đưa ra là ta phải có thêm một cái thao tác nữa, đó chính là chừa cái phần này ra nè các bạn. Đấy, nè, chừa cái phần đùi này ra nè. Và bên đây cũng vậy, ta sẽ trượt nó ra ngoài như thế. Nhưng với cá nhân của tôi thì tôi không thích cái cách này các bạn à, vì nhìn nó bị hai hàng quá. Cho nên tôi vẫn thích theo cái cách cũ của tôi hơn là để như vậy. Và đây chính là cái form dáng chuẩn ở trong phim. Tuy nhiên ta có thể gắn cái phần đuôi của Dagonzo và ngực của Dagonzo vào hai bên, giống với cái phiên bản DX93. Đây các bạn. Tuy nhiên ta sẽ không sử dụng hết tất cả các đốt nha, ta chỉ sử dụng một vài phần thôi. Gắn vào. Rồi. Và cái phần ngực của Dagonzo nè, ta sẽ xếp nó lại cho gọn gàng. Rồi, gắn nha. Ta sẽ hạ cái chốt này xuống nè các bạn. Và ta sẽ gắn vào cái lỗ này. Rồi, xong một bên. Và tiếp đến là phần bên đây. Ta sẽ hạ cái này xuống. Và ta sẽ gắn vào cái lỗ này. Rồi, như thế là nó đã mô phỏng y chang như phiên bản D93 của chúng ta, phiên bản đồ chơi. Ở cái dạng này thì chỉ có phiên bản đồ chơi là thể hiện được thôi các bạn à, chứ trong phim không hề có nhé. Và bây giờ là nhận xét của tôi về cái mẫu sản phẩm Sword of Chogokin GX78 Dagonzo. Trước tiên hết là về cái dạng riêng lẻ của nó, cái dạng rồng các bạn nhé. Dạng rồng thì cực kỳ đẹp rồi, màu sắc cũng rất đẹp. Tuy nhiên về màu sắc thì Bandai hơi bị lạm dụng cái phần màu chrome. Nếu như cái phần ngực của nó và cái phần vai của nó là cái màu mạ xi bóng loáng như thế thì ok, dễ hiểu. Nhưng tôi không hiểu tại sao cái phần móng chân này của nó, đây các bạn, phần móng chân này và cả cái phần sừng này nữa, nó cũng là mạ chrome luôn. Vì trong phim rõ ràng rằng móng chân của nó không có bóng loáng như thế này và cái phần sừng của nó cũng chỉ là màu bạc mà thôi. Bandai hơi bị lạm dụng ở chỗ này. Chỉ là hơi bị lạm dụng thôi, nhưng nó vẫn đẹp các bạn à, vẫn rất là đẹp chứ không xấu về màu sắc các bạn nhé. Chi tiết thể hiện thì cực kỳ đẹp rồi, rất là sắc nét, màu sắc sơn của những hoa văn như thế này, vàng gold trên cái nền xanh lá. Wow, hết chỗ chê các bạn à. Và bên cạnh đó, những chỗ dễ gãy được làm bằng đáy cát, như cái phần khớp háng của nó kết nối bằng đáy cát, như cái phần khớp eo của nó chịu cái lực rất là nhiều, nó sẽ là bằng đáy cát. Nhưng có cái chỗ này kết nối phần tay với lại thân, một cái thanh nhựa nhỏ xíu như thế này thôi các bạn à, nhưng nó lại là nhựa chứ không phải là kim loại. Tôi không hiểu tại sao Bandai không cho cái phần kim loại ở chỗ này, hơi bị khó hiểu. Còn cái phần khớp khiết ở cái dạng riêng lẻ này nó có các bạn à, nó có. Bandai cố gắng thêm cái phần khớp cho nó nữa. Tuy nhiên những cái sự cố gắng đó cũng bị giới hạn một phần do cái cấu trúc của nó là như vậy rồi, do cái cách ráp và cấu trúc của nó khiến cho nó khả năng action bị kém hơn rất là nhiều so với các mẫu khác. Ở dạng hợp thể Dagon Battle Mod này, theo cá nhân của tôi thì nó là đẹp nhất trong tất cả các phiên bản các bạn à. Rất đẹp và rất cân đối, các bạn thấy đó. Về màu sắc, về form dáng, về chi tiết cực kỳ đẹp, không thể chê vào đâu được. Tuy nhiên về khớp khiết thì nó hơi bị khuyết điểm một chút, đó là ở phần khớp gối nó hay bị chuối nhủi, nó đứng không được vững lắm các bạn à. Và khả năng action của nó là bị giới hạn chắc chắn rồi, do cái cơ chế ráp của nó sẽ khiến cho nó bị giới hạn ở cái khả năng action. Và có một cái khuyết điểm nhỏ, tuy là nhỏ thôi, nhưng nếu như ai quá cầu toàn và hoàn hảo thì sẽ rất khó chịu khi thấy cái khuyết điểm này. Đây chính là cái gương mặt của nó, các bạn xem nhé. Nó bị hở như thế này nè, chúng ta nhìn xuyên vào bên trong luôn. Nếu như cái mặt của nó làm dài ra hơn một chút để có thể kéo xuống tới đây, che cái khoảng trống lại thì nó sẽ hoàn hảo hơn rất là nhiều các bạn à. Và vậy thôi, khuyết điểm của mẫu sản phẩm này chỉ là như thế thôi, là cái phần gương mặt này nó hơi bị ngắn cho nên bị lòi khoảng trống.
và cái khả năng khớp khí của nó không được tốt lắm. Action bị giới hạn do cơ chế ráp thì chúng ta hiểu. Còn ở cái dạng hợp thể Mega Dragonzord các bạn thấy như thế nào? Riêng cá nhân của tôi thì không thể chê vào đâu được các bạn à. Form dáng cực kỳ đẹp, cực kỳ chuẩn luôn. Còn màu sắc thì đương nhiên là nó phải chuẩn rồi, không có gì để mà bàn cãi cả. Tuy nhiên, vẫn là tuy nhiên. Vâng, tuy nhiên nó có một điều chúng ta phải đáng lưu ý, đó chính là cái phần khớp háng của nó. Như các bạn xem cái clip review về cái mẫu Dynamegazord này thì các bạn biết được rằng cái phiên bản Sword of Chogokin nó có thêm cái phần khớp để action, cho nên cái phần khớp của nó hơi bị yếu so với cái khối lượng của nó. Và nay nó trồng thêm cái phần Dragonzord vào, và Dragonzord nó có chi tiết kim loại nữa, cho nên nó hơi bị ọp ẹp các bạn nhé. Nhất là cái phần khớp háng của nó. Chuối thì nó sẽ không chuối, các bạn thấy nó rất là vững. Tuy nhiên khi mà chúng ta đẩy qua đẩy lại nè, thì cái phần khớp háng giữ cái vai trò tẹt ra đó, nó bị yếu, nó sẽ không có vững được lắm các bạn à. Còn cái phần khớp gối của nó tuy là khá đáng sợ nhưng vẫn chịu được các bạn à, vẫn chịu được cái con Dragonzord ở phía bên trên. Clip đến đây là kết thúc. Các bạn có ý kiến gì về mẫu sản phẩm này thì hãy comment chia sẻ ở bên dưới nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các clip sau.